chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu đồng hành với tôi trong bản tin ngày hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh ạ. Chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Và sau đây, mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức nổi bật trong tuần vừa rồi. Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CIEM dự báo hai kịch bản tăng trưởng kinh tế trong năm 2021, trong đó có mức tăng trưởng 6,2% ở kịch bản tích cực và 5,9% trong kịch bản kém tích cực. Ngân hàng Nhà nước chấp thuận nới room tín dụng cho các ngân hàng. Cụ thể, ngân hàng MB từ 10,5% lên 15%, VPBank từ 8,5% lên 12,1%, Vietcombank từ 10% lên 14%, Sacombank từ 6,5% lên 10,5%, Techcombank từ 12% lên 17%, VIB từ 8,1% lên 14,1%, ACB từ 9,5% lên 13%, TPBank từ 11,5% lên 17% và MSB từ 10,5% lên 16%. 16 ngân hàng thương mại vừa đồng thuận sẽ tiếp tục giảm lãi suất cho vay từ nay đến cuối năm 2021 để tiếp tục hỗ trợ người dân, doanh nghiệp gặp khó khăn bởi dịch Covid-19. Giá xăng tăng mức cao nhất trong hơn 2 năm, áp lực lạm phát sẽ tiếp tục tăng trong các tháng tới. Vâng ạ, với những thông tin như vậy thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì VN Index giảm 48 điểm, tương đương với mức giảm là 3,6%. Trong đó đáng chú ý là phiên giảm tới trên 50 điểm trong ngày thứ hai đầu tuần. Và cũng trong ngày này thì VN Index có lúc giảm tới 75 điểm và VN30 có lúc giảm tới trên 100 điểm. Đà giảm lan rộng ra toàn bộ nhóm ngành trong tuần qua. Bên cạnh đó thì thanh khoản cũng giảm mạnh trong hầu hết nhóm ngành. Trong đó các nhóm giảm mạnh nhất là ngân hàng, tài chính, tiện ích và hàng tiêu dùng. Ngoài ra thì số lượng mã giảm cũng chiếm áp đảo, cho thấy xu hướng giảm hiện tại đang diễn ra ở hầu hết các cổ phiếu và nhóm ngành. Điểm nhấn trong tuần qua đó là các cổ phiếu nhỏ như là FLC, Ross hay AMD đã có 2 phiên tăng trần hoặc là gần trần với thanh khoản tăng rất là cao. Và trong cả đợt giảm này chúng tôi nhận thấy có nhóm ngành chứng khoán với các cổ phiếu như là SSI, HCM, VND hay là VCI đã có diễn biến giá rất là tốt. Ví dụ như là cổ phiếu SSI hiện tại còn vượt lên trên cả đường MA20. Như vậy thì trong thời gian tới khi mà thị trường tìm thấy được điểm cân bằng thì chúng tôi nghĩ rằng nhóm chứng khoán sẽ là trọng tâm đầu tư cho thị trường trong thời gian tới. Vâng ạ, vậy thì tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến của lãi suất và tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục là lực đỡ quan trọng cho thị trường với giá trị mua dòng lên tới 3.094 tỷ. Và cũng giống như tuần trước, tuần này khối ngoại hầu như mua dòng trực tiếp ngay trên sàn giao dịch khớp lệnh. Như vậy thì khối ngoại đã có 3 tuần mua dòng liên tiếp. Các mã được mua dòng mạnh là Hòa Phát, STB, SSI, MBB và Vinhome. Trong khi đó các mã bị bán dòng mạnh là VPBank và VIX. Lãi suất và tỷ giá trong tuần qua nhìn chung không có nhiều biến động. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm lần lượt giảm 2 và 4 điểm cơ bản về mức là 0,93% và 0,89%. Tỷ giá giữ nguyên không đổi ở mức là 22.890 đồng và 23.120 đồng cho chiều mua và bán. Vâng ạ, như vậy trong tuần tới điều gì có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Trước hết thì trong ngày thứ hai, ngày 19 tháng 7 thì HOSE sẽ công bố danh mục cổ phiếu thành phần trong rổ VN30 của kỳ cơ cấu tháng 7 năm 2021. Danh mục mới sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 2 tháng 8 và theo dự báo thì các cổ phiếu Sabeco, GVR và ACB sẽ được thêm mới. Trong khi đó các cổ phiếu RI, SBT và TCH sẽ bị loại ra khỏi rổ VN30 trong kỳ cơ cấu lần này. Và nếu như dự đoán này thành hiện thực thì trong tuần tới có thể lực cầu đối với các cổ phiếu được thêm mới như là Sabeco, GVR và ACB sẽ tăng đáng kể. Ngoài ra thì ngày 20 tháng 7 tới sẽ là hạn cuối lần 1 cho các doanh nghiệp để nộp báo cáo tài chính quý 2. Tất nhiên là các doanh nghiệp có thể gia hạn nộp báo cáo tài chính quý 2 đến ngày 30 tháng 7. Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng sau ngày 20 tháng 7 tới sẽ có ít nhất khoảng 50% số doanh nghiệp trên hai sàn là HOSE và HNX sẽ công bố báo cáo tài chính và do đó thì bức tranh tài chính quý 2 sẽ phần nào được sáng tỏ. Lợi nhuận quý 2 theo chúng tôi chắc chắn sẽ không tốt bằng lợi nhuận so với quý 1 với mức tăng trưởng là 82% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn hy vọng là lợi nhuận quý 2 sẽ có được mức tăng trưởng tương đối khả quan ở khoảng tầm 40% so với cùng kỳ, đã là một mức tăng trưởng tương đối tốt theo đánh giá của chúng tôi. Dạ vâng, vậy anh có thể đưa ra một số nhận định về thị trường trong thời điểm hiện tại được không ạ? Vâng, thì trước hết thì mình cũng phải nói nhận định thì là bài toán của xác suất.
Tức là chúng tôi nhận định thì chúng tôi đánh giá là xác suất cao trong thời gian tới nó sẽ diễn ra như vậy. Chứ chúng tôi tin rằng chúng tôi cũng như không ai trên thị trường này có thể khẳng định một cái gì đó chắc chắn về thị trường được. Còn về thị trường chứng khoán trong tuần tới thì chúng tôi có một vài điểm như sau. Điểm thứ nhất là VN Index đang phản ứng khá tốt tại ngưỡng hỗ trợ MA 100, tức là vùng khoảng 1.270 điểm. Điểm thứ hai là thanh khoản đang giảm xuống trong nhịp giảm. Thì tất nhiên nhiều nhà đầu tư có thể nói là thanh khoản giảm có nghĩa là lực cung và lực bán cổ phiếu đã giảm xuống. Điều này thì cũng đúng thôi. Chúng tôi cũng đồng ý với nhận định này. Tuy nhiên thì theo đánh giá của chúng tôi là thanh khoản giảm trong nhịp giảm này có nghĩa là lực cung thì đúng là giảm. Tuy nhiên thì lực cầu còn giảm mạnh hơn so với lực cung. Bởi vì xét đến cùng thì thị trường vẫn là đang giảm điểm chứ không phải là đang tăng điểm. Và điểm thứ ba mà chúng tôi muốn nói là đợt giảm lần này có sự khác biệt rất lớn so với các đợt giảm trước trong khoảng tầm hơn một năm trở lại đây. Trong các đợt giảm trước thì đa phần nhà đầu tư đều bán ra cổ phiếu vì hoảng loạn do các thông tin liên quan đến Covid-19. Cho nên nếu như mà chúng ta nhìn vào đồ thị nến hàng ngày thì có thể thấy cái gap rất là lớn. Còn trong đợt giảm hiện tại chúng tôi hoàn toàn không thấy gap. Lực bán diễn ra rất là quyết liệt để bán để ra hàng khỏi thị trường, để thoát hàng khỏi thị trường. Do đó chúng tôi nhận định đây chính xác là một đợt downtrend của thị trường chứng khoán Việt Nam, giống như nhiều lần downtrend đã xảy ra. Và trong các lần downtrend thì chúng tôi nhận thấy có hai đặc điểm cơ bản như sau. Thứ nhất là thời gian downtrend phải kéo dài, thường là ít nhất là 1 tháng. Và thứ hai là trong các đợt downtrend sẽ có nhiều lần bull trap trước khi mà thị trường có thể thực sự tìm được đến đáy. Và hiện tại thì chúng tôi mới nhận thấy có 2 lần bull trap. Lần thứ nhất diễn ra vào ngày 7 tháng 7 và lần thứ hai là diễn ra ở thời điểm hiện tại, tức là ngày 15 và 16. Theo chúng tôi cũng là một đợt bull trap mà thôi. Trong bản tin tuần trước thì chúng tôi đã nhắc đến một kịch bản xấu, đó là thị trường có thể giảm điểm trong thời gian khoảng tầm từ 1,5 đến 2 tháng. Và với những gì đã diễn ra trong tuần này thì chúng tôi cho rằng cái xác suất để cái kịch bản trên diễn ra thì đang ngày càng lớn dần. Và do đó chúng tôi nhận định rằng thị trường chứng khoán trong tuần này sẽ tiếp tục giảm điểm. Tất nhiên là thị trường chứng khoán thì luôn có bất ngờ xảy ra, mà một số nhà đầu tư thì hay nói vui là bất ngờ là vẻ đẹp muôn đời của chứng khoán ấy. Tuy nhiên thì với những gì đang diễn ra thì chúng tôi buộc lòng phải nhận định như vậy. Xác suất về một đợt giảm điểm khoảng tầm 1 tháng đến 1,5 tháng thì đang rất là cao. Dạ vâng, vậy theo anh trong tuần này nhà đầu tư cần hành động như thế nào ạ? Với nhà đầu tư đang cầm tiền thì việc tư vấn hiện tại sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Họ có 2 lựa chọn. Thứ nhất là với nhà đầu tư mà có mức độ chịu đựng rủi ro thấp thì theo chúng tôi nên tiếp tục cầm tiền và đứng ngoài thị trường. Còn thứ hai là với những nhà đầu tư có mức độ chịu đựng rủi ro cao hơn một chút thì chúng tôi nghĩ là họ có thể chia tiền thành nhiều phần bằng nhau để bắt đầu tham gia bắt đáy trong các nhịp giảm điểm trong tuần tới. Còn với những nhà đầu tư mà hiện tại vẫn đang cầm cổ phiếu, tức là họ vẫn chưa thể thoát hàng được trong đợt giảm này, thì việc tư vấn hiện tại sẽ khó hơn rất là nhiều. Họ cũng có 2 lựa chọn thôi. Thứ nhất là bán ra và mua vào với giá thấp hơn như kỳ vọng. Thì rủi ro của cái phương án này là thị trường có thể sẽ có bất ngờ và không đi như dự đoán, tức là thị trường có thể tăng luôn hoặc là chỉ giảm nhẹ sau đó tăng lên. Như vậy thì nhà đầu tư có thể sẽ bị mất hàng. Còn lựa chọn thứ hai là họ có thể giữ luôn cổ phiếu ở thời điểm hiện tại, thì chúng tôi đánh giá đây cũng không phải là một lựa chọn tồi. Tuy nhiên thì nhà đầu tư nếu mà quyết định theo phương án này thì phải chấp nhận là VN Index có thể sẽ tiếp tục giảm từ 10 đến 15% nữa. Tránh trường hợp mà nhà đầu tư đã quyết định theo phương án này. Tuy nhiên khi mà thấy thị trường tiếp tục giảm thêm 10 đến 15% nữa và tài khoản và thời gian giảm lại kéo dài thêm khoảng ít nhất là 2 tuần nữa thì tâm lý nhà đầu tư lúc đấy lại rất chán nản. Vì thứ nhất là thời gian giảm kéo dài, thứ hai là giá trị tài khoản lại tiếp tục giảm xuống, kéo theo đó là đưa ra những quyết định sai lầm về việc bán cổ phiếu và có thể thời điểm đó lại là đúng đáy của thị trường. Dạ vâng ạ, vậy thì anh có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư trong tuần này được không ạ? Vâng, thì như thường lệ trong tuần chúng tôi đều đưa ra 2 mã khuyến nghị cho nhà đầu tư mà chúng tôi đánh giá là có mức độ rủi ro thấp và mức độ lợi nhuận ở mức hợp lý. Cụ thể trong tuần này chúng tôi khuyến nghị VCI và Vinhomes. Trước hết là với trường hợp của VCI thì giá mua là ở vùng khoảng 51.000 một cổ phiếu, giá bán kỳ vọng là khoảng 56.000 đồng một cổ phiếu, tức là đỉnh cũ của VCI với mức upside khoảng tầm 10%, ngưỡng cắt lỗ là 48.000 đồng một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi khuyến nghị VCI là bởi vì lợi nhuận của các doanh nghiệp chứng khoán nói chung và VCI nói riêng chắc chắn sẽ tăng trưởng rất là cao, khoảng tầm 200% so với cùng kỳ.
Và thứ hai là giá cổ phiếu vẫn đang tích lũy tốt ở trong vùng khoảng tầm từ 51.000 đến 53.000 đồng một cổ phiếu, bất chấp những biến động khá là mạnh mẽ của thị trường chứng khoán Việt Nam trong khoảng tầm 2 tuần trở lại đây. Thứ hai là với cổ phiếu Vinhome thì giá mua ở vùng khoảng tầm 107.000 một cổ phiếu và kỳ vọng bán ở ngưỡng khoảng 120.000 đồng một cổ phiếu, tức upside 12%, và ngưỡng cắt lỗ ở khoảng 104.000 một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi đầu tư Vinhome là bởi vì thứ nhất là hiện tại Vinhome đang được khối ngoại nâng đỡ rất là mạnh với giá trị mua dòng liên tục trong khoảng tầm 26 phiên trở lại đây. Chỉ có một phiên là khối ngoại bán dòng thôi, còn lại là mua dòng hết. Thứ hai là trong quý 2 năm 2020 thì lợi nhuận của Vinhome bị ảnh hưởng rất là mạnh bởi Covid-19. Do đó chúng tôi kỳ vọng trong quý 2 năm 2021 thì Vinhome sẽ có được mức tăng trưởng lợi nhuận rất là cao. Rủi ro lớn nhất là Vinhome vừa công bố sẽ bán ra 60 triệu cổ phiếu quỹ của mình. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ và nhận định vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích để giúp cho quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh để tiếp tục đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.